Xin chào các bạn, mình là Tuấn đây. Và bắt đầu từ cái video này thì mình sẽ làm thêm một series video nói về nghề cá. Và series cũng mang tên là nghề cá luôn. Thì mà hôm nay mình sẽ đi tới một trại cá chuyên làm betta ở quận 9. Trại này đã rất là lâu năm, cũng khoảng 10 năm có. Họ làm chuyên một dòng cá là dòng khổng lồ, dòng betta giant đó. Và ngày hôm nay thì mình sẽ đến đó tham quan và học hỏi, chia sẻ kinh nghiệm từ anh. Tấm biển quen thuộc, nghĩa hiện betta farm các bạn ha. Rồi bây giờ mình tới nhà của anh Nhí, trại cá Nghĩa Hiền các bạn ha. Nhí ơi, lâu lắm mới gặp. Lúc này làm buôn bán ở sao rồi? Dạ cũng khỏe, anh ế quá, đi quay clip vòng vòng chơi vui nè. Dạo này cá làm nhiều không anh? Thì anh em nhiều, anh có hầu như là anh có đủ dòng nữa. Nhưng mà nó mỗi loại nó khoảng từng đủ cho anh em chơi thôi chứ còn. Đây mình hình như là Gian anh hả? Đúng rồi, Gian là thích. Đây là một trong những người mà làm Gian mà lâu năm nhất ở Việt Nam nha các bạn ha. 10 mấy năm kinh nghiệm làm khổng lồ các bạn ha. Đây là con khổng lồ anh làm. Khổng lồ là phải con nào con nấy dở là như ngón tay của mình nha các bạn. Mấy con mà nuôi già là không phải khổng lồ nha. Cái này là tơ nè. Mấy con này chắc được 3-4 tháng Nhí à. Đúng rồi, 4 tháng. 3-4 tháng là con cá nó phải cỡ vậy nè, chứ không phải mấy con cá mà mình nuôi mà nhiều khi cả năm trời nó mới được cái size vậy. Xíu nữa mình lấy điện thoại mình quay sát lại gần cho các bạn xem. Cái này mình quay GoPro lên nó không có zoom in out được. Là Yellow Tiger khổng lồ nè. Mấy con này thì mình nuôi cũng cực công lắm các bạn ha. Nghe 3-4 tháng nghe thấy sướng thích lắm đúng không? Tiền mua con giống về 2-3 triệu ha, đẻ được hên xui nữa ha. Rồi nuôi lên đâu phải con nào nó không bự đâu. Rồi nuôi lên mấy con bự, mấy con được màu, nhất là như là mấy cái dòng Nemo này nè, là con nào lên màu thì mình mới bán được, còn phải bự nữa. Con cá thì bán từ vài trăm tới 1 triệu đồng thì nó không phải là lợi nhuận, không phải là siêu lợi nhuận như các bạn nghĩ đâu. Rất là cực. Một cái người mà họ lai tạo thì họ phải mất rất là nhiều công đoạn mới ra được cá vậy. Ở đây mình còn có Fancy Copper Startail nè, con này quá good nè. Cái này là đỉnh luôn nè, hàng đang hot ở Việt Nam hiện tại, ở thế giới cũng vậy. Thấy không? Đó, con này mà đi show xiết đồ là ngon lành nè. Quá dữ. Lâu lắm rồi mới thấy được lại mấy con Gian. Ở nhà mình thì cũng có nhưng mà nó không có được đẹp như ở đây. Ở đây là chùm Gian này, chùm giant khổng lồ này. Ở đây mình thấy anh có cá đá nữa các bạn. Mình quên cái này là cũng là một cái môn mà ảnh làm rất là nhiều năm rồi bạn ha. Ở đây là cá đá mà cá đá trường các bạn. Cá đá chuyên nghiệp á, đá dữ á, chứ không phải là mấy con cá đá mà ở ngoài chợ 20-30 ngàn đâu. Để chiếc W là chắc là đã win một vài trận rồi nè. Mấy con này là thả vô là chỉ có lụm tiền thôi. Cái hàng này dữ lắm á. Bạn nào mà có nhu cầu mà mình chơi cá đá thì nên tìm đến đây. Còn cá là đi trận nào là win trận đó ha. Quần keo, chạy keo, thấy con cá rất là lành nha. Bình thường cá betta mình thọt vô cái là chạy mất tiêu rồi. Cắn đũa không? Gãy răng. Thứ này thì mới chơi mới sướng này, chứ còn mấy con mà 30-40 ngàn thì làm ăn gì. Cái này chạng mấy tháng anh Nhí? Cái này nó 12 tháng đó. 12 tháng này chắc cỡ 1.8-1.9 nè. Đâu anh nuôi anh giữ sai nó chứ. Có con nó cũng 1.8 là hết rồi. 1.8.
thường thường mấy anh em đá thì chạy 1.5 1.6. Con cá mướt rồi các bạn à. Đã có trận rồi mà con cá vẫn đẹp này. Ngoài ra thì ở đây mình thấy anh có rất là nhiều loại khác. Mấy con fancy copper trọc nè, white scale nè. Đó. Nemo nè, Nemo cũng đẹp đó nè, Nemo Galaxy rồi. Rất là nhiều loại. Mà cá sung lắm nha, ở đây cá rất là sung, con nào cũng nhả bọt. Cá là trong tình trạng là chỉ về là chơi hoặc là làm nhân giống thì chỉ cần thả cá mái là đẻ thôi. Nó biết tay. Rất là đẹp ha. Chúc mình sẽ lấy điện thoại mình quay lại những con mà vip đẹp ở đây các bạn xem. Ở dưới đây nữa nè. Ồ, rất là nhiều. Cái showroom ở đây anh trưng bày y chang như ở Thái Lan các bạn. Bạn nào mà có xem clip Thái Lan hoặc đi Thái Lan đi chợ Chạc Tôn Chạc mình thấy là cái cách trưng bày ở đây là một cái mô hình ruộng bậc thang nè. Nó dễ xem, bắt mắt. Cá đây anh bán thì giá cũng vừa phải, con cá thì đẹp, sung khỏe. Mấy cái này mà mình kiếm mấy anh mà ở trên mạng anh bán online hoặc mấy anh chơi chuyên nghiệp thì rờ vô mấy con này thì từ tiền triệu nha các bạn. Ở đây thì giá thành nó tốt hơn. Bạn nào muốn nhân giống, muốn sinh sản cá hoặc là muốn tới mình giao lưu thì mình ghé mình kêu thân thương là anh Nhí, ảnh Facebook là Võ Thiện Hiền. Trại cá Nghĩa Hiền các bạn ha. Một trong những trại cá mà lâu năm ở Việt Nam, mười mấy năm kinh nghiệm trong nghề rồi. Rất là nhiều con cá của ảnh mình nhìn vào là thấy là thích liền. Rất là đẹp không? Đây là logo số điện thoại này. Ở đây có một cái phong cách nuôi cá mà giống như ở nhà mình cũng rất là thích. Đó là cái hồ người ta nuôi á, không cần phải là sạch sẽ lắm các bạn, không cần phải cái hồ mình lúc nào cũng láng bóng kín kít. Cái hồ mình có thể là nó hơi tối đen một chút nhưng mà nó ở cái môi trường ổn định, môi trường tự nhiên con cá thì con cá rất là khỏe. Bạn thấy không? Hầu như là quay vô hồ nào thì con cá nó cũng nhả bọt, full bọt. Còn những cái nhiều nơi mình đi mình thấy như là nhất là tiệm cá cảnh đó, hồ sạch lắm nhưng mà cá yếu xìu à. Cá anh là full màu Galaxy tá là ông Bình đấy, nó đẹp không? Ở đây còn yellow nữa nè, yellow coi. Mấy cái này không phải là đơn giản làm đâu các bạn ha, thấy nhiều vậy đó chứ người ta phải làm sản lượng nhiều lắm thì mới ra được cá như đây cá đấy bán các bạn. Và số lượng cá bỏ đi, số lượng cá cellophane bỏ xanh bỏ rồi mới ra được nhiều con cá như vậy. Rồi những cái con cá này mình phải form lên màu full màu, form đẹp các bạn mới bán được. Đó. Mà quá trình làm con cá nó cũng khó khăn lắm. Anh em làm chủ yếu là đam mê là duy trì cái niềm vui của mình, làm cá mình kiếm thêm thu nhập hoặc là mình mua bán tương đối chứ không phải là làm cá là in ra như là các bạn nghĩ là trời ơi cá đẻ nhiều lắm in ra, có đâu, không sung sướng vậy đó. rất là nhiều con bass nhưng mấy anh này là đi thi cử được luôn nè, form nè. Anh Nhí ơi, anh có thể dẫn em đi ra quay tham quan cái nơi mà mình làm cá, mình sản xuất cá để cho các bạn xem tham khảo. Đúng rồi. Được, cho anh em xem một cái người mà họ làm cá lâu năm thì cách họ nuôi cá. Ở đây nó còn mấy con gian này. Bạn thấy không? Cái khu nuôi cá là người ta bao là như vậy, vây là như vậy. Thứ nhất là gì, để tránh mà cái côn trùng hoặc là chó mèo nó vào các bạn. Đó. Chim chóc đồ các kiểu ha. Đây là cái khu anh cá bột. Còn cái khu cá mà nó gần trưởng thành là khu này. Cho anh em coi cái bầy copper QS, copper fancy. Cho anh em coi bầy copper. Cái này nó làm như nó đó, nó không phải nó dễ ra QS đâu nha anh em, nó ra một số thôi. Đây là như QS này, cái này QS này. Đó.
Đó, lửa trắng cắt. Nó ra ít lắm. Còn số đen đen là chuẩn bị nó lột nè. Số đen đen nó lột. Tự nó lột. Bầy mình cũng tương đối ha. Anh nuôi anh cưng ra một cái bầy như vậy mà thả một cái hồ lớn à. Hồ cái này anh cũng xuất đi bớt rồi đó chứ, nó cái hồ này là mới xuất nè, nó hết rồi, nó trống rồi đó. Hồ mình nuôi thấy đã rồi. Rồng Còn rêu. cho anh em coi cái gian ha. Gian này, cái bầy này là nó mới có mười mấy ngày thôi. Đó, gian trai anh á. Không biết anh em thấy không, cái rồi mà không biết quay thấy không à. Cái này là em lấy thêm điện thoại em quay lại xíu nữa cho các bạn xem. Đó. Đông lắm, nó nhiều lắm đó chứ. Đó là gian á. Đó, thấy rồi đó. Cũng khá là bự các bạn. Khoảng 17 ngày, gần 20 ngày. 17 ngày, 20 ngày cỡ này nó bằng cái con cá mà bình thường cá bột mình á. Ừ, Lúc đó mới bự lắm. mới cắn Không, được chút con bò dày dày. Chúng mới cho anh em coi bầy cá thường mà nó cũng mười mấy ngày nó bằng cái tụi này luôn. Ở đây nuôi hồ lớn thành ra con cá nó lớn nhanh. Nó mấy cái anh đen. Mấy cái anh đen này nó cắt qua ép. Nó lớn nó lột. Nhưng mà như vậy thì khi mình form lên thì nó đổi màu nó nhé. Hay là nó lên màu nữa đúng không? Không, nó đổi từ cái tuổi này là nó còn đổi, cá nó chưa có chững màu. Nó chưa có đứng màu. Không, một cái giai đoạn nuôi con cá là phải còn có cái tầm ẩm lên thấy chưa có đẹp. Nhiều các bạn nói sao cá mình mua về đẹp quá trời mà đẻ ra con cá nó không đẹp. Phải có sự kiên nhẫn và kinh nghiệm nữa. Củ đâm này. Đây là khu mình farm khổng lồ anh. Đúng rồi, phơm á. Có một số là đây này nó nè. Đó. Một con trong một cái thùng 20 lít nha bạn ha. Cái này là Nemo gian á. Nemo. Bự đấy không? Con cá nếu mà con cá mấy tháng thông thường đâu có bự được như vậy. Phải là khổng lồ thì nó mới bự vậy nha. Đây anh này anh vàng. Ồ, đẹp quá nè. Xuất sắc. Đó, con cá để lên tay phải vậy đó. Cái cỏ này như là cỏ thằng lằn anh nhé. Cỏ gà, có người kêu cỏ gà, cỏ thằng lằn. Có người kêu cỏ nước. Con này là anh phôm Nemo. Mỗi con một hạt như vậy ha. Cực nha. Máy đó, nó mấy máy đó. Da này đợt này anh xuất nhiều rồi, nó chắc khoảng vài tháng mới có tiếp. Ở đây là giấy là gian. Đây nè, cho anh em coi cá thường nè, cá thường nó bằng cái tuổi cá bên kia, nó bằng tuổi gian mà nó nhỏ xíu à. Nó khác nè. Đó. Nó nhỏ hơn Nhiều luôn á. nó cũng bằng ngày đó. Nhỏ hơn nhiều luôn á. Cái này mà lấy điện thoại quay cũng chưa, lấy máy ảnh quay cũng chưa chắc là thấy được nó nè. Ở đây nè. Nắng nó chá nắng nó không thấy. Đó hang đây à. Hang này nè. Đó. Xì thấy không? Nhưng mà ảnh nuôi là tương đối lớn nha các bạn. Ở nhà mà mình nuôi, ở chỗ mình nuôi là trời ơi nó còn nhỏ hơn như vậy nữa đó. Một con cá mình phải mất rất là nhiều tháng, 3 tháng hơn rồi form viết đủ mới ra được con cá bán cho mọi người, không phải là đơn giản đâu. Chưa tính chết. Có khi nó chết. Nhiều khi bầy cá lên tới gần 3 được cái nó bệnh cái là rồi xong. Còn bên này là anh nuôi cá đá. Cái thùng này mình trữ nước bao lâu thì mình xài, mình bơm từ nước giếng trực tiếp lên. Đúng rồi, anh bơm lên đó khoảng 3 ngày 4 ngày là anh xài. Mình nên trữ nước như vậy nè để nước nó ổn định nha các bạn, chứ đừng lấy nước máy đổ vô trực tiếp nha. Nước giếng để cho nó nước nó ổn định rồi mình mới. Cái này cá đá nè, cái này sim đá. Sim đá mình còn nuôi lâu tháng hơn nữa. Sim đá. Cái này mình nuôi trong đây bao lâu thì mình tách ra nhé? Lâu lắm em, cái này mình nuôi nó phải đủ tháng á. Đủ tháng. Nó phải đủ 12 tháng bắt đầu trong mình đây mới... luôn hả? Đúng rồi. Wow, vậy nó không cắn nhau nè. Đâu mình đừng có tác động nó nhiều quá.
Rồi anh cho ăn cái gì thì nó không có bự lên. Cho nó ăn, có khi mình cho nó ăn cám, rồi mình xen, có khi mình cho nó ăn lăng quăng để cho nó giữ cái độ hăng của nó. Chứ còn mấy bạn nuôi, mấy anh em nuôi cá đá mà không có lăng quăng là không nuôi được, tại vì trùng nó hư răng hết, nó mềm lắm. Còn một cái ổ Cái này cho mấy bạn coi, cái này là cá dạt nè, nó bị dạt rồi đó. cái này dạt rồi hả? Ừ. Cá này dạt nhiều người Chứ cá đẹp là nó nằm trong hồ, cái này anh tách nè. Này dạt là nhiều người thèm lắm rồi. Anh xuất anh bán á, rồi còn mớ dạt anh bỏ vô đó. Ở đây anh nuôi cá rất là cưng các bạn ha, rất là cưng nè, lọc bio nè ha, ở trong đây rong rêu nè ha. Cái nước á, nó xanh thiệt, rêu thiệt, nhưng mà cái nước nó rất là trong, rất là trong. Con cá nhìn nó rất là sung nó đẹp, mình đụng lại lên ha. Nuôi cá thì mỗi người mỗi kiểu, nhưng mà mình nên học những cái kiểu nào mà nuôi nó khỏe mà cá nó vẫn đẹp. Như năm nay là anh nhí Nemo nhiều nha. Nemo, tại anh bán Nemo, cái đó nó dễ bán. Nemo là nó có màu rồi á, anh em thích. Tuổi thọ con Nemo nó cũng cao hơn cái con fancy mình nuôi lớn, nó không có bị lão hóa nhiều, càng ngày nó càng đẹp lên, nó mạnh lắm. Nó độ phun màu nó là phải 6 tháng, từ 6 tháng là nó đẹp lắm. Còn nó mà tầm khoảng 3 tháng nó trắng nhách à. Tụi nó kêu là cá chưa đủ tháng nó không lột. Ủa, nuôi ngoài trời như vậy thì nó có bị lạnh không anh nhé? Nó bị lạnh không? Ở chỗ anh là vô tư, ở chỗ anh không có sợ lạnh mà sợ nóng. Nắng giảm ăn luôn. Có nhiều bạn nuôi ngoài trời á, cái là trời lạnh á, cái con cá nó túm đuôi, rồi hai nữa là nếu mà khi mà trời bị lạnh như vậy, có nhiều bạn mưa nữa trời mưa cái là cá bệnh hết. Không có tháng mưa thì nói chung mình nuôi cá mà cái tháng mưa là dễ bệnh lắm á. Mưa mình có che lại không? Như ở đây lưới lan này nó cũng đỡ. Không, anh để phía phả nó vậy tự nhiên chứ không có. Vì nó quen rồi. Nó quen rồi, làm như nuôi vậy nó quen rồi. Thì không biết là trong suốt mà quá trình mà mười mấy năm mình làm dòng khổng lồ anh nhé, thì mình có khó khăn gì không? Cái quá trình mình làm thì mình làm như thế nào, mình có thể chia sẻ với các bạn. Thì nói chung vậy. Hồi trước á, thì có nhiều anh em đi Thái Lan á, trước mà mình chưa có bị vụ Covid gì đó, thì có nhiều anh em đem cá Thái về, mình có nhiều cái lựa chọn để mình bắt giống như mình làm, phải không? Còn giờ thì mình mua order bên đó mắc tiền lắm. Hên xui vậy. Đúng rồi, mà hên xui có khi con cá nó cả tháng trời nó đổi lịch, một tháng về đó. Như con này, con gian này của Thái Lan nè, đó, con gian này của Thái Lan đâu có hơn con gian ở Việt Nam mình nhiều, đúng không? Nó đang thui lùi nhưng mà lúc nó quay phim đẹp lắm, thì anh đem về đây nó về đúng một tháng nó mới về tới, là nó đổi lịch, đáng lẽ nó 2 tuần nó về tới à. Còn gian thì anh em cứ ép thì nó cũng ra thôi, nhưng mà có cái nó bự. Cái diện tích mình nuôi nó cũng khó khăn hơn, đúng không? Đúng rồi, nó bự. Với lại con gian này có cái gì nó khác cái con cá thường là gì, tuy là nó bự, đừng có nghĩ là nó bự là nó ăn nhiều nữa, không phải. Nó ăn có thời điểm, giống như nó ăn no rồi nó không ăn nữa, nhưng mà nó dễ bị đường ruột. Cái con gian mà nuôi âm binh là nó dễ bị đường ruột lắm. Nuôi mà cái dạng như trùng chỉ mà ẩu á, bỏ dơ mà nó quất cho con cục về nó ăn, nghĩ là nó bự, nó ăn cho nhiều á là nó dễ sinh bụng lắm. Cho ăn vừa phải thôi. Đúng rồi. Diện tích nuôi thôi. Với lại tại vì nó là cái loại bự con á, tụi Thái Lan người ta đã kết gen nó ngon rồi, nó thành gen rồi đó, thì nó bự là nó sẽ bự, đừng nghĩ cho ăn nhiều, càng nhiều nó càng bự, không phải. Là nó bự, nó đủ tháng tuổi nó vẫn bự. Còn nếu mà anh em nuôi mà muốn nó cái dạng nhưng mà nó đạt cái size mà như 10 xăng 11 xăng á, là mình phải có những cái thùng bê vậy nè. Thùng cỡ như vậy. Đó, mấy bạn làm cái thùng vậy nè. Thùng sơn 20 lít. Đúng rồi. Rồi mình trồng lục bình đó sẵn, bỏ nó vô đó nuôi thì nó phát size ghê lắm. Nhưng mà mình thay nước nó có giống cá bình thường không? Mình thay nước nó cũng vậy đúng rồi. Nó cũng thì mình đưa ống cho mình hút cặn xong mình bơm cái nước mới vô. Dạ. Cũng đó. Cứ là mình cứ khoảng chừng tuần lễ 10 ngày là mình thay nước. Nhưng mà thùng lớn thì có thể mình cả tháng thay nước sao? Đúng rồi, nếu mình nuôi nó có cây cối trong đó, nó có lục bình, nó có cái hệ thủy sinh trong đó là nó không có bị. Nó có cái môi trường đó là nó lâu vô nước lắm. Và cái nước càng lâu thì con cá nó càng sung. Mà con cá khi mình nuôi trong đây thì mỗi ngày anh có phải dỡ kè khi nào như cá bình thường không? Hay là gian mình chỉ cần không cần ăn uống thôi đúng không? Nó ăn uống thôi, nó kè thì màu sắc như là size nó bự không? Nhưng mà ở đây em thấy làm gian đuôi bự lắm. Gian tại hũ này là hũ 7 kg, hũ rất là bự các bạn, chứ không phải cái hũ bé bé đâu.
Mà con này là tơ nè, tụi này là tơ nè. nó tơ Tơ mà ra 5-6 xăng, 6 xăng có 6 xăng hơn. Ngoài ra anh làm mấy cái loại mới, mấy cái loại mà Nemo hay là mấy cái loại mà anh kêu là WS á, mấy cái loại đó làm giờ nó có khó khăn không anh? Nói chung làm thì anh làm lâu rồi, nó có kinh nghiệm, tức là làm nên nói chung anh quen rồi. Tại vì em thấy giá thành nó ở trên mạng rất là cao, những cái loại này nè, giá thành trên mạng rất là cao thì em nghĩ là cái độ khó nó làm cũng khó. Đúng rồi, nó có cái khó là cái khó mình cái gen cá. Yeah. Nếu mà anh em ép mà cái gen cá nó không ngon đó là nó ra gì đâu không à. Yeah. Bởi vì con cá máy mà đúng gen mình bắt nó mắc tiền vậy á. Chứ nó nếu mà nói riêng về cái dòng Cooper này nha, anh nói để cho anh em hiểu luôn, cái dòng Cooper này á là nó tới 2-3 loại lận. Yeah. Nó 2-3 loại lận, nó Cooper tia, Cooper Citabit nữa. Yeah. Bita là nó kêu Bita mà nó 2-3 loại, một cái loại là 50 nữa. 50 là nó quýnh vô máy, nó quýnh Red Endo vô. Quýnh cái mấy con này. Đúng rồi, quýnh vô để nó lấy cái bộ ta đuôi á. Nó cải thiện cái màu á, nhưng mà cái con cá đó cái màu con Cooper nó sẽ tươi lên. Nó mất cái nền Cooper. Đó là cái loại đó, loại máu 50, tụi nó kêu máu 50 á, chứ không phải là đừng có nghĩ con cá mà nó nửa vậy là kêu 50 là không phải nè. Nhiều người hiểu lầm á. Cứ thấy nó nửa này nửa kia, nửa màu cam, nhiều nửa người màu ta trắng. hiểu sai cái 50 là nửa đuôi và nửa người là 50, có nhiều người ta hiểu là nửa cam và nửa trắng. Đó đúng rồi. Cái 50 ý nói đây là nó có 50 máu. Có nhiều người ta kêu 75 nữa. Đúng rồi. Nhiều người ta kêu 25 nữa là quy định con máu, cái máu Đúng con rồi. cá. Còn cái bổn của anh đây là nó riêng luôn. Nó cho nên con cá nó lên cái ánh Cooper nó lên ánh đồng nhiều lắm. Đúng rồi, ở đây em nhận thấy là nhiều con anh đuôi rồi màu sắc rồi rất là tốt. Rất là tốt. So với mấy bạn trên mạng là thậm chí là nhiều khi hơn. Con đẹp hơn, màu sắc đẹp hơn. Size cũng to, cũng đẹp. Sung lắm rồi. Cũng có nhiều anh em làm mấy dòng Cooper đẹp. Nói chung thấy có anh em làm gì cũng đẹp lắm. Đây nè, như con YS nè, nó thấy không? Nè. Đó, cái này là tụi nó kêu là YS nè. Máy xuất sắc quá. Đó, cái đường cắt đó nha, nó tính cái đường cắt đó. Cái đường cắt càng rõ, cái màu metallic trắng càng dày á là con cá nó càng mắc. Yeah, xuất sắc quá. Cái xác suất để nó ra những con cá này là rất là ít. Yeah. Phải nói anh em nuôi mà khoảng một bầy vài trăm con mà cái gen phải ngon nha, đúng gen xịn luôn á thì nó mới ra cái này cho anh em, chứ còn anh em đi mua tào lao á. Yeah. Đi mua cá mà dạng như nó không có đúng gen á mà về ép nó không bao giờ ra con này. Em thấy mấy ông ở trên mạng á, ông bán giá cao lắm, nhưng mà ông quay một cái hồ lụm chụm á là một hồ mấy trăm con là toàn như vậy không. Trời ơi, nó lựa đó, nó gom vô một bầy. Đúng rồi, nó lựa nhiều lắm á. Nó cậu là mấy hồ vậy luôn, nó làm chiên một loại thôi. Nó tạo niềm tin cho người ta là mua con cá nó về sẽ đẻ ra như Đúng rồi, sai lầm chết á, sai, cái đó không đúng. Cái đó anh làm này anh biết mà, cái đó là không đúng. Yeah. Nó lựa ra trong bầy những cái con đạt để nó bỏ vô chung. Rồi bắt đầu người ta sẽ quay cái clip cho mấy bạn coi là nó mới đẹp như vậy, chứ không phải là đừng nghĩ một bầy ép là nó là vậy không có đâu. Chỉ có mấy cái loại này nè. Nemo rồi ha. Nemo á thì nó dễ hình, nó cái gen nó nặng thì nó ra nhiều loại vậy nè. Không, em thấy ở đây anh làm màu lên tốt quá, chứ còn nhiều bạn quan đẻ con cá nó có mấy đốm mà nhiều khi nuôi mình nói là nuôi lâu á là màu lên đúng không? Có nhiều bạn nuôi tới già luôn, tới lớn tháng luôn, con cá nó vẫn màu vậy thôi, nó không lên thêm nữa. Đúng rồi, cái đó chắc không, cái này nó trong nhiều do gen đúng không? do gen nữa, nó nhiều vấn đề lắm. Chứ đừng cái con cá đá này nè, cái con này là mình nuôi thì làm sao mình lựa được con hay hay con vợ? Cá đá hả? Nó giống nhau không? Cái đá là ăn thua cái ông làm mà. Cái người mà làm ra cái bổn cá này á, người ta tin tưởng cái bổn cá này nó hay, người ta làm ra được, người ta bán ra thị trường. Đá ăn thua có, người ta coi con cá đá người ta biết, thì người ta nói là con cá này người ta bán 200 cho anh em đem về, cứ bao đá thì anh em về đá là con cá dữ. Thường là cái con này nè em thấy là nó có kêu bằng là nó kêu là ra đòn, tức là chiêu thức nó cắn cái gì á, thì cái con đó khi mình cha mẹ ví dụ như bây giờ cái con này là cắn tan đi, thì cái con mẹ cắn hậu đi, ghép lại nó có ra tan hậu không? Nó có cắn hai đòn không? Tan với đòn là ý nó là con cá nó cắt cái cách cắn của nó, cái loại cắn của nó. Đúng rồi, cách nó cắn á. Có nhiều con nó cắn vô mặt, có nhiều con kêu là cắn nó siết tan á, là cái cá đó cái bụng nọc á, nó siết tan tức là nó quyết một chỗ á. Cái chỗ đó mà bể ra máu là nó quýnh quyết chỗ đó luôn. Còn có nhiều con nó đá ngu, nó đá chỗ đó rồi nó không đá, nó đá chỗ khác. Nó cứ cho nên cái tỷ lệ mà để giống như là khi mà nó cắn ra máu là nó sẽ đúng rồi, là nó biết bị thương rồi, nó biết con cá nó bị thương thì nó quyết vô chỗ đó. Còn có nhiều con nó cắn lung tung hết, là kêu con cá cắn tam tan á. Cắn mặt, cắn bụng, cắn hậu là nó cắn mấy cái đòn nó quýnh không hay.
một chỗ nó nhắm vô nó. Đúng rồi, nó chết quýnh luôn chỗ thôi. Giống như cá là nó quýnh mặt là nó cứ quýnh mặt không à. Nó quýnh bể mặt rồi là nó cứ đè mặt, nó quýnh riết sưng phù lên luôn á. Cái làm cá như vậy nè thì anh thấy là trong mười mấy năm anh thấy là nó khó khăn không? Nó khó khăn không? Nó khó khăn với em. Tài chính hay là vấn đề mua bán này nọ. Cái này nói chung nó giống như là cái đam mê chứ anh không có trong mười mấy năm mà anh tồn tại phát triển anh như tới đây ngày hôm nay thì em vô rất là nhiều lần, mỗi ngày lần vô thì nâng cấp đẹp hơn, tốt hơn. Em nghĩ là chắc ngành cá là có ăn đấy chứ. Không phải đâu, nhiều anh em nghĩ cái này nó có thể làm ra, nói chung là làm nền kinh tế là không có đâu. Cái này là mình về đam mê. Đam mê là chính. Mình phải có đam mê mình mới làm ra được con cá đẹp, chứ anh em mà nghĩ anh em đánh quan tâm vô nhiều vô cái kinh tế á. Yeah. Nhưng mà anh em phải nhìn lại con cá mấy anh em nuôi có tốt không. Đúng rồi. Nếu mà sản lượng nuôi lên khoảng chừng 1.000, 2.000 con, 3.000 con, cái trại lớn anh em phải đánh kinh tế vô á, là cái đó nó mệt mỏi lắm á. Yeah. Chứ không phải là tại vì nó rất nhiều cái khía cạnh lắm. Giống như mình, anh đây anh đam mê nuôi con cá này, anh nuôi phải cho nó đẹp thiệt là đẹp lên. Yeah. Cái thời gian nó mất nhiều thời gian. Nuôi nói chung là có tiền anh em uống cà phê được chơi, chứ còn cái này mà nói có bao giờ mình làm mà một cái nào cái năm một tháng đó hay là một cái quý đó mình làm cá mình thất bại toàn bộ không anh? Ví dụ như lên cá lên không đẹp hay là bệnh hoạn ốm đau gì không, cái đó hầu như không có. Mình thật Cái đó trừ khi chỉ có mình có bận cái dịp gì mình bỏ bê nó thì nó mới hư thôi. Dạ, có chứ còn nhiều anh tới tiệm em nè thì ảnh cũng chơi cá lâu năm á, tới hỏi kinh nghiệm á thì ảnh nói là mua cha mẹ đẹp lắm nhưng mà về đẻ ra con cá xấu ơi là xấu. Hoặc là đẻ ra con cá nó không giống cha không giống mẹ luôn. Thì nó tùy theo cách nuôi, nó tùy theo cách nuôi chứ mấy bạn nghĩ cứ hai cá đẹp mấy bạn đem về, mấy bạn không chuyên nghiệp mới đem về mấy bạn nuôi. Đồng ý mấy bạn nuôi nó vẫn sống, vẫn lên hình hài, cũng lên màu này kia, nhưng mà nó sẽ có cái thời điểm khi con cá nó cần cái gì. Ví dụ như anh em nuôi khoảng 20 ngày tuổi là con cá nó bắt đầu nó là cái đó chưa đâu nha, là mình nuôi thêm lên khoảng chừng 3 tháng bắt đầu nó nổ. Nó bắt đầu nổ, nhưng mà có những anh em nuôi nó không nổ luôn. Dạ đúng rồi, nhất là những người mà thúc sai nhanh. Đúng rồi, con cá nó không nổ luôn. Chứ nó không có đòi hỏi phải tiếp thuốc men gì vô đó, nó chỉ nước thôi. Nhưng mà cái cách nuôi á mỗi người mỗi khác. Có nhiều anh em nuôi, tôi thấy nhiều anh em nuôi cái bầy cá nó lột đẹp thiệt đẹp luôn á, nhưng mà có nhiều ông nuôi văn nghệ chơi mà ông nuôi cái bầy cá thấy xanh lét hoài luôn, là do cách nuôi. Nó cũng một phần nữa chắc nó cũng một phần may mắn nè. Giống như thí dụ như nhiều anh đẻ cặp đó lúc đó đẹp lắm, cha mẹ đẻ đang bầy trước đẹp lắm, nhưng mà cha mẹ lại tiếp tục đẻ ra bầy nữa thì bầy sau nó không có ăn nhập gì hết. Nó chất quất à. Hoặc là cái bầy con mình giữ lại giống mình đẻ tiếp theo nó cũng có xác suất hên xui trong đó. Cái đó mình nói nếu mà nói cho rõ ra, cho chuẩn ra, nó khó nói, tại nó nhiều vấn đề lắm. Yeah. Có thể là ví dụ như mấy bạn mua cá đúng bổn, ví dụ như Galaxy đi đó, Galaxy Red nè, là đúng cái máu của nó đúng không, về ép ra nó sẽ ra. Nhưng mà cái loại này á nó khó ra, nó mấy bạn nuôi mà không khéo á, nó xanh không à, nó xanh hoài luôn. Nó mang nhiều cái loại máu trong người. Đúng rồi, nó nói là cái dòng nó khó ra, cho nên nó mắc tiền là vậy. Còn nhưng mà nếu mà muốn ép tạp nó nha, cho nó ra nhiều rồi nó dễ à. Ví dụ bắt con Red ghi Galaxy ép vô con Fancy Red thì nó ra nó ra nhiều, nhưng mà nó bù lại nó không có ra bao giờ mà ra mấy con cá mà nó ra vậy mặn nó không ra, nó ra nó giống như cái kiểu như nó ra cho giống thôi, nó giả cái con đó thôi. Để cho anh em bung ra bán nó nhiều hàng thôi, chứ nó không có đẹp. Nếu mà chất luôn á, một cặp của nó ra không nhiêu đâu. Yeah. Cái này anh cũng có Galaxy nè, nhưng mà nó cái mẻ này anh bán cũng gần hết rồi, mà anh ép con bầy tay anh nhiều loại quá. Yeah. Đọt cuối bầy mà nó còn đẹp lắm nè không? Rất là đẹp không? Mấy cái này mà mấy anh ở trên mạng vô chừng giá lắm. Có những con cỡ như vậy mình thấy bán rơi vào tầm 200-300 ha. Đúng rồi. Nó mặc giáp nè, nó mặc nạ đó. Galaxy nó nhiều cái dạng mạng. Cái này là cái loại anh làm, cái loại này loại mảng mặt. Tụi nó kêu đắt hin cái gì mặt giáp á. Thấy con nào nó không có cái mặt nó bị gạch. Đó, nó phủ cái đầu nữa. Galaxy nó cũng nhiều dạng lắm. Có Galaxy Red rồi Galaxy Blue. Nhưng mà anh ở đây là đặc biệt anh không có chơi cái con Blue lắc thôi. Chơi lắc luôn rồi nè. Sao nó đang hot lắm, nó đang giá thành cao lắm. anh thấy nó xanh lè xanh lét. Thường là cái gì mà giá thành cao là xác suất làm nó ra thấp, hoặc là nó là bộ màu mới khó làm, người ta mới bán giá thành cao.
Bây giờ anh thấy nhiều anh em làm lu lắc nó ra cũng nhiều rồi đó, cái mà máu nó thuần gần 90% mà ép nó ra không á, nó ra nhiều lắm. Nhưng mà anh ghét cái biết sao không? Nó hay bị nhiễm đỏ. Hầu như nó nhiễm hết luôn, không có con nào mà đen xanh là khó lắm. Nó mang cái gen con flu ngày xưa, con flu mình có hay bị kỳ đỏ lắm. Nó hầu như nó nhiễm hết, không có con nào mà bày nó chắc được con hai con không bị nhiễm đỏ. Bởi vì nó bán 2-3 triệu một con vậy. Có nhiều con Black Blue em làm á, nhiều khi nó lên nó lớn ở đâu nó chả xanh vậy, nó về xanh. Nó xanh nó lột xuống Galaxy, xong rồi nó từ Galaxy nó trở về xanh lại. Mấy cái đó mình bán cho khách hàng nhiều khi bị ta cầm lên đủ thứ. Người cái con đó là con chơi ngắn ngày thôi, nó không chơi lâu được. Nhiều con mà hên á, mình nuôi tới lớn nó càng đẹp. Nó giống như tụi coi multi này mà ngày xưa á, cái con mà hồi xưa mình lột từ con xanh mình lột xuống xong ra multi xong rồi lột trả ngược về á. Rồi mấy con đó nó khó chịu lắm. Black Blue nó nói chung có mấy anh em mê cái dòng đó, người ta làm cái dòng đó. Còn anh em làm nhiều dòng lắm, anh không có theo một dòng nào đó. Chung tại vì mình nắm được cái nguồn gen ngay từ ban đầu đó, mình nắm được cái cấu trúc mình làm nó dễ, chứ còn mấy ông mà mới vô thì thường là mấy anh mua cặp cá đẹp về đẻ thôi. Nó phải nghiên cứu kinh nghiệm rồi nguồn gốc. Nhưng mà cái lúc mà chăm sóc nó cái tuổi nó nữa, để cho làm sao để cho nó kích lột nữa, chứ không phải cứ để nước vậy là cái nó lột đâu. Tới bao nhiêu tháng mình thay nước này nó. Đúng rồi, nó có cái thời kỳ nào nó cần thay nước nhiều để cho nó kích lột. Mà cái đó đòi hỏi kinh nghiệm. Ví dụ như anh em nuôi mà cứ nghe nói cái thay nước, cái thay đè thay riết rồi nó trắng nhách, thay chết luôn. thay nước người ta còn kết hợp với cái chế độ ăn của nó nữa. Bình thường mà em nghe nói là ăn lên màu thức ăn rồi lên màu, có thức ăn lên màu không anh? Có chứ, anh thấy nhưng mà anh chưa thử đó thôi, chứ anh nghe nói là có. Chứ bình thường là thí dụ như ăn lên màu thì em cũng có nghe qua, nhưng mà nếu mà con cá này mà ăn mà để lên màu thì phải là loại nào đó, chứ còn thí dụ một số loại như Nemo này nọ mình cho ăn lên màu nhưng muốn vàng cam đỏ thì đâu có thể. Nó chỉ là làm sáng cái màu nó lên thôi. Giống như mấy cái loại này như là tụi cam red đồ nè, mình cho ăn lên màu thì nó có thể đậm hơn được. Nhưng mà mấy con này thì ví dụ nó nhiều màu trên người quá, về sau bơm lên biết bơm màu nào lên. Cái màu cái màu anh nghĩ là nó cho dành cho một số dòng thôi. Dạ đúng rồi. Dành cho một số dòng thôi, giống như mấy cái con mà nó khó, cái tỷ lệ giống như Yellow Galaxy nè. Dạ. Cái thứ quỷ này là cái màu vàng nó cực kỳ khó lên nè. Cái con đó là phải bơm màu ha. Nhưng mà ở đây anh không có chơi màu, anh chơi cho nó tự nhiên thôi. Còn màu nó dễ bị nhả lắm. Ví dụ mình kích thuốc nó lên màu vàng đẹp lên, nhưng mà về tới tay anh em nuôi thời gian thiếu thuốc là nó trả màu lại. Nó lột lại trắng. Nó bự lên nó cũng trả màu lại. Tốt nhất là nên mua con cá mà nó không có màu. Nhiều người họ nuôi cá họ thích ăn cho con cá lên màu, nhưng mà con cá thường cỡ size này là có ăn cái gì nó cũng không lên màu đâu. Nhỏ thôi chứ còn lớn. Theo anh nghĩ thì không cần màu đâu, anh đó giờ anh nuôi không có cho thuốc mang mẹ gì. Tự nhiên nó vẫn tốt. Tự nhiên nó mới có kinh nghiệm. Cái thuốc là chẳng qua của mấy cái tay của tụi nước ngoài để làm, nó bán cho nó đẩy phong trào, cho nó có cái nghệ thuật lên thôi, chứ thật sự cá mà thuốc kiếm thêm thu nhập nữa. Đúng rồi, nó bài vẽ ra thêm nữa cho anh em. Cái lần mà tụi nó bán cái giống như sơ dừa đó, bán sơ dừa vậy nó bán giá thành cao. Không biết nó là cái gì. Cái đó là cái vỏ cây keo vậy, anh nghe mấy anh em nói nó vỏ cây keo. Nó cũng giống như cái lá bàn thôi. Cuối video này thì anh Nhí có cái chia sẻ nào với các bạn mà bắt đầu chuẩn bị làm cá, hoặc các bạn đam mê cá, các bạn có ý định là bạn sẽ kinh doanh hoặc các bạn làm trại cá, rồi anh có cái lời khuyên này các bạn. Cái vấn đề lời khuyên cho anh em chơi cá, những anh em có ý đồ tưởng tính làm cá, cái đó cũng tốt cho anh em thôi. Nếu mà nói chung anh em mình chơi cá mà càng đông càng nhiều càng vui đó, hiểu không? Còn cái vấn đề mà anh em tính làm mua bán luôn thì cái đó tùy theo anh em.
Nếu anh em cảm thấy đam mê nó, thật sự đam mê nó, thì mình làm nó, mình theo nó, mình không bỏ, mình theo cho tới cuối đường luôn. Cho dù mình có thất bại cỡ gì mình cũng chấp nhận. Cái đó là cái đam mê. Còn anh em làm mà còn mình nghĩ mà nhiều người mà nghĩ cái này chắc thấy bán nhiều thôi về cũng bắt chước nuôi để bán, cũng được. Nhưng mà cái đó cái trục trặc đó anh em sẽ lãnh. Đúng rồi, rủi ro mình cái rủi ro, cái đó là rủi ro thiếu kinh nghiệm. Anh em nên giao lưu những cái người có kinh nghiệm, rồi mình nuôi cá khoảng vài năm đi, mình chơi cá đi, rồi để mình nắm bắt được cái yếu tố đó đi, rồi mình hãy bắt đầu mình có ý tưởng mình xây dựng trang trại. Đóng tiền học mình cũng đóng từ từ, đóng lận cục thì nó hao. Mình xây dựng trang trại mình phải có kinh nghiệm. Mình biết về con cá này nó cần cái gì á, mình hiểu về nó rồi mình mới làm được. Chứ nó là mỗi cái hệ nó khác nhau, giống như cái này nó cũng khác, cá đá là nó thuộc cái trường phái khác nữa. Đúng rồi. Đó. Beta em thấy cũng khác, ví dụ như Fancy Copper với lại Nemo. Còn khổng lồ thì không khỏi nói đi, ở Việt Nam thì đếm trên đầu ngón tay cái người làm đâu. Đúng rồi, cái đó chắc cái nhiều không người, có ít người biết về cái dòng đó là sao. Ngày xưa có anh xin Giant đấy, anh xin bên Hòa Bình, anh cũng làm, mà bây giờ anh lớn tuổi anh mất rồi, bây giờ chắc còn có vài người, còn anh với lại một hai anh nữa, nhưng mà mấy anh kia em thấy cũng nghỉ chơi luôn nè. Đúng rồi. Bây giờ thường người ta bán là bán con danh mà giả danh không. Cái đó thì anh không biết, nhưng mà theo anh làm anh phải đúng cái hàng, đúng cái con danh anh nuôi. Đúng rồi. Tại anh mê con danh lắm, hồi xưa từ hồi anh mới nuôi cái đá này là anh đã biết về con cá, cái con danh này là anh biết đầu tiên nè. Cái con danh beta này anh biết đầu tiên nè. Mười mấy năm rồi nè. Là anh nuôi cái này trước nè, rồi nó tới cái tụi này. Thì hai cái nó đi chung nhau tới giờ nó thấy nó tè le luôn, nó quá trời luôn. Ok, thì cuối video rồi thì hai anh em mình cũng gửi lời cảm ơn đến các bạn đã xem video, mà cũng mong các bạn là qua cái video này các bạn học hỏi được nhiều kinh nghiệm hơn để mình đúc kết ra cái việc nghề làm cá, cái việc làm cá của mình, cũng như là trong tương lai thì có thể là các bạn sẽ bớt phải là gặp phải những cái trở ngại khi mà chúng ta làm cá. Các bạn, hẹn gặp lại các bạn nhé.